Xin chào anh em, trên chiếc loa Shure S1271 nó có thể ngắt đi lời ca sĩ hát. Nếu như chúng ta muốn hát karaoke trên cái bài hát có lời mà chúng ta muốn ngắt lời ca sĩ hát thì chúng ta bấm vào biểu tượng có chữ AE ở trên loa Shure S1271 nha anh em. Rồi, bây giờ mình sẽ làm thử cho anh em mình nhé. Bởi vì em mong anh lan tự nhanh. Karaoke trên một cái bài hát có lời mà chúng ta không cần phải gõ karaoke hay gì hết thì chúng ta chỉ cần bấm vào biểu tượng có nút AE ở trên chiếc loa Shure S1271 thì chiếc loa này nó sẽ lập tức ngắt đi lời ca sĩ hát, lúc này chỉ còn nhạc không lời. Lúc này chúng ta chỉ cần cầm micro lên và hát karaoke thôi anh em. Rất đơn giản nha anh em. Đấy. Xin chào anh em.